Chào tất cả mọi người. Thì Cam Ly rất là vui để mà chia sẻ những cái kiến thức, những cái kinh nghiệm của mình, những cái mà rất là thực tế mình đã gặt hái được cho đến bây giờ. Và Cam Ly đang làm cái công việc chia sẻ một cách rất là tận tâm này. Tại sao là như vậy? Có rất là nhiều câu hỏi đặt ra. Nào là em kinh doanh đã thành công như vậy rồi, bây giờ đem chia sẻ hết bí quyết cho mọi người thì em không sợ sao? Hoặc là có người nói rằng là mình chia sẻ hết, hoặc là mình nói hết những cái ngóc cách hay những cái công thức hay những bí quyết như vậy thì sẽ như thế nào hả em? Thì Cam Ly biết những cái nghi ngại đó của mọi người. Thì nếu để mà giải thích thì phải có thời gian rất là dài, rất là nhiều để mà giải thích, nên Cam Ly sẽ giải thích cho mọi người thông qua cái giá trị và tư duy của người thành công trong thời đại mới là gì, và tại sao Cam Ly, tập đoàn Cam Ly Group lại làm cái việc này, là huấn luyện miễn phí, đào tạo, rồi sau đó kèm cặp kinh doanh, vân vân. Thì tại sao chúng tôi làm việc này? Thì đó là vì chúng tôi học được những cái tư duy, những cái giá trị, những người thành công đi trước ở tại nước Mỹ, và không phải là những người rất là xa lơ xa lắc, mà là những người rất là hiện đại trong thời đại của chúng ta. Thí dụ như là tổng thống nè, các vị tỷ phú nè, những người đa triệu phú nè, những người mà rất là thành công thì họ đang làm gì. Cam Ly sẽ đi sâu vào để nói cho mọi người biết là cái tư duy của họ làm sao ha. Chúng ta học được bằng cách đó là chúng ta mở rộng lòng để chúng ta đón nhận được những cái tư duy đó, mặc dù có thể chúng ta chưa hiểu nhưng mà chúng ta có thể thực hành đó, chúng ta áp dụng được ngay thì cái sự thành công nó sẽ đến rất là nhanh. Thực ra Cam đi cũng rất là nhiều nước, thì Canada, Úc hay là Nhật, Hàn Quốc vân vân, thì mỗi nước đó cũng đều có những cái cảnh cho đi được rất tốt, có những cái chương trình rất là tốt để mà thu hút khách du lịch. Và những cái cách đó mình luôn đặt câu hỏi là tại sao họ thành công như vậy, và họ lại show ra với mọi người về cái cách thức mà họ kinh doanh. Rồi mình tìm hiểu thêm nữa thì mình đọc được rất là nhiều cuốn sách, và phần lớn là từ Mỹ. Những người rất là thành công, những tỷ phú, những người mà đã tạo ra những thương hiệu rất là lớn cho thế giới, họ viết cuốn sách và họ rút tất cả mọi cái kinh nghiệm, trải nghiệm, những cái tâm tư, những điều mà ruột gan của họ để mà phơi bày trên mặt giấy, để mà kể cho mọi người nghe rằng là họ đã thành công bằng cách nào, trong cái tình huống đó họ đã giải quyết ra sao, họ đã xử lý ra sao, và vân vân. Wow, mình cũng vừa đọc mà mình cũng vừa thán phục, và mình cũng vừa đặt cái câu hỏi tại sao mà người ta tốt như vậy, tại sao mà người ta cho đi nhiều quá vậy. Và đó không phải là những người mà đã qua đời rồi, mà là những người mà họ đang kinh doanh tại đây, tại lúc này. Thí dụ như tỷ phú Elon Musk. Mọi người biết tỷ phú Elon Musk không? Vì Cam Ly rất là ngưỡng mộ cái vị tỷ phú này. Thì ông đã tạo ra chiếc xe hơi điện, chạy điện, tên là Tesla, rồi công ty SpaceX, rồi công ty Boring, để là đào hầm ở dưới mặt đất, rồi công ty Solar, vân vân. 4-5 công ty, và công ty nào cũng rất là thành công. Và hơn như vậy nữa là ông cũng đã cho ra đời nhiều người viết về Elon Musk, và ông cũng trải lòng hết là ông đã phải cố gắng để mà phát triển cái công việc của mình như thế nào trong những cái ngày đầu tiên mà ông là người ở Nam Phi nha mọi người. Ông là người sinh ra ở Nam Phi và có lai Canada, và sau đó thì đến khi học trung học thì ông đến Canada. Đến Canada thì chưa có áp dụng được cho thành công thì ông lại tìm đường đến Mỹ.
có một cái điều thú vị là ban đầu ông tưởng rằng đi đến Canada để mà dễ dàng hơn rồi mới vào Mỹ. Ông tưởng như vậy. Rồi sau này Cam Ly cũng tưởng như vậy nha. Cam Ly cũng tưởng rằng là đến Canada thì dễ dàng hơn là đến Mỹ. Nên Cam Ly cũng lấy thẻ xanh Canada rồi sau đó mới lấy thẻ xanh Mỹ. Cũng đi một đường vòng. Tuy nhiên sau này mới biết được rằng là đến Mỹ là dễ hơn đó mọi người. Thôi cái đó thì Cam Ly sẽ nói sau. Ở đây là đang nói cái tư duy của người thành công. Và Cam Ly cũng đặt câu hỏi là tại sao mà ông này ổng trải lòng tất cả mọi cái bí quyết về cái việc ổng xây cái công ty ra sao nè, rồi ổng gặp những cái khủng hoảng như thế nào và ổng đã cố gắng để ổng vượt qua ra sao, rồi ổng có những cái cách thức gì để mà ổng hoàn thiện những cái sự thành công của mình, vân vân và vân vân. Và hơn như vậy nữa nha mọi người, ông còn là Cam Ly nghe nói rằng những cái bằng sáng chế trong chiếc xe Tesla hoặc là trong công ty SpaceX, hoặc là những cái vi mạch, những cái rất là cao cấp và rất là khó để mà đưa vào vận hành chiếc xe hoặc là vận hành những cái phi thuyền, thì ông mở ra hết, mở ra cho mọi người, nó trở thành một cái nguồn mã code free cho mọi người, để mọi người có muốn sử dụng thì có thể sử dụng. Cam Ly mới thấy lạ vậy ta. Ông này ổng đã rất là khó khăn, rất là gian khổ để mà xây điều này, xây điều kia, và như là một chiếc xe Tesla thì ông cũng phải thử rất là nhiều và phải vượt qua rất là nhiều cái thử thách như vậy mới có sự thành công. Và chắc chắn là những cái bằng sáng chế đó đều có những cái giá trị rất là lớn. Nhưng mà ông cũng mở cái mã code ra để mà mọi người sử dụng nó nếu như mọi người cần. Thì cái đó lại là một điều mà Cam Ly đặt câu hỏi giống như các bạn đang đặt hiện tại. Rồi Tổng thống Donald Trump, đây là một vị tổng thống mà rất là kỳ lạ đến nay thì ông đã làm tổng thống nhiều năm rồi và được xem là rất là thành công, nhưng mà luôn có hai thế lực, một bên thì rất là yêu ổng, một bên thì rất là ghét, một bên rất là anti đó. Hai bên là cứ thế mà một bên thì khen ngợi, một bên thì đánh phá. Thì tất cả những cái điều đó thì Cam Ly cũng chưa có bàn đến, nhưng mà Cam Ly bàn đến một điều rằng trước khi mà ông trở thành một người kinh doanh, ông tổng thống Donald Trump trước khi ông trở thành một tỷ phú bất động sản thì ông cũng đã phát triển lên rất là nhiều, từ 1 triệu đến vài triệu đô, rồi mới lên được cái con số là vài tỷ, đúng không mọi người? Thì trong cái quá trình đó lúc nào ông cũng viết sách, viết sách. Và những cái cuốn sách của Donald Trump thì Cam Ly đọc và Cam Ly thấy rất là rõ ràng là ông chia sẻ rất là tận tâm những cái góc khuất, những cái chiêu, những cái cách thức mà đàm phán như thế nào để chiến thắng nè, những cái bí quyết như thế nào để mà có được những cái bất động sản thành công nè, rồi những cái cách thức như thế nào để mà mình chọn được các bất động sản vừa ý, vân vân và vân vân. Rất là nhiều sách nha các bạn có thể tìm đọc, nào là bí quyết đàm phán để thành công, rồi những bí mật tư duy, rồi vân vân, nhiều lắm. Thì Cam Ly cũng đọc và cũng đặt cái câu hỏi như vậy: sao ông tổng thống trước khi tổng thống ông là tỷ phú và ông chia sẻ hết tất cả như vậy, rồi ông chia sẻ là ông phải mua cái công ty truyền thông này ông để làm cái gì đó, rồi ông phải mua cái building này vì cái vị thế nó, hay vì cái chiến lược tầm xa như thế nào đó. Nếu như mà ông chia sẻ như vậy, có phải là những cái đối thủ cạnh tranh với ông là sẽ biết được cái bí quyết của ổng và chiến thắng ổng thì sao? Thì ban đầu mình chưa hiểu thì mình cũng đặt cái câu hỏi như vậy ha. Nhưng mà mọi người có thấy rằng họ càng chia sẻ và như tổng thống Donald Trump càng chia sẻ thì càng lên trở thành tỷ phú.
đúng không nào? Và sau đó thì càng lên hơn nữa và trở thành tổng thống, rồi quay trở lại cái vị tỷ phú, rồi quay trở lại những cái cách thức mà nước Mỹ đang hành xử. Thì Cam Ly sâu chuỗi được một điều, đó là người ta càng cho đi người ta càng thành công. Cam Ly học được cái điều đó. Và Cam Ly khi mà học được cái điều đó thì cũng may mắn là trước đó mình có rất là nhiều cái công việc kinh doanh khác nhau, rồi đến khi mở Imica là vào 2008, và mình cũng áp dụng cái công thức đó, là mình cứ hết lòng hết dạ với đội ngũ, với nhân viên, với khách hàng, vì mình tin rằng nó không có mất mát đi đâu cả. Mặc dù các bạn biết không, làm trong cái ngành bất động sản và EB5 đó, là lấy thẻ xanh Mỹ, thì nó là một cái ngành mà khó nhất đến nay. Cam nghĩ rằng đây là một cái ngành phải nói là khó nhất đời luôn quá. Như vậy. Và wow, không biết sao mà mình lại thành công dữ vậy ta. Đến nay thì Imica đã có 1.000 bộ hồ sơ, là 1.000 gia đình. Nếu tính ra con người thì cũng là 3.000, 4.000 người, và toàn là những người mà rất là ưu tú, vì họ là có một cái sự thành công, có công ty tốt, có tài sản tốt, có kiến thức trí tuệ rất là tốt, và các khách hàng lại rất là yêu mến mình, rất là hài lòng, rất là hạnh phúc, rất là thích đồng hành cùng với Imica. Thì đó là có thể gọi là cái bí quyết. Tuy nhiên bí quyết sẽ được đang và đã đưa ra cho tất cả các bạn ở đây, để mà mọi người suy nghĩ lại, suy nghĩ thêm, để mà chiêm nghiệm, để mà thấy xem là có phải là càng chia sẻ bí quyết thì càng thành công hay không. Và rất nhiều cái câu chuyện như vậy nữa đó các bạn. Và như vậy các bạn có thể áp dụng được hay không? Chắc chắn là áp dụng được. Chúng ta sẽ còn học được từ những cái cuốn sách rất là trí tuệ nữa, thí dụ như là sách Năng Đoạn Kim Cương, Quản lý nghiệp, và nhiều cái cuốn sách đều nói đến những cái điều này, đó là cho đi một cách rộng lượng. Đó là một cái tư duy mà chúng ta có thấy là nó khá là lạ không? Cam Ly muốn nói thêm một chút xíu nữa. Mọi người có thấy mình kéo zoom lại với những cái phương tiện mà chúng ta đang sử dụng, đó là YouTube và Facebook. Thì mọi người có thấy rằng là mọi người ở trên Facebook họ không có được quyền lợi gì hết, nhưng mà mọi người liên tục post bài và đi thông tin và làm truyền thông không? Và người nào mà cho đi rất là nhiều cái thông tin và post rất là nhiều những cái thông tin mà phù hợp với thị hiếu số đông người, thì trở nên rất là nổi tiếng. Rồi với YouTube thì những ai mà cho đi rất là nhiều những cái clip, và những cái clip đó là phù hợp với thị hiếu người nghe, vân vân, thì người đó lại nhận được nhiều subscribe và từ đó có nhiều tiền, đúng không mọi người? Như vậy thì có phải là xuất phát từ cái việc là một YouTuber phải biết hành động để mà cho đi cái kiến thức, cho đi cái thông tin, chứ không phải là đi ngã giá trước với Facebook, đi ngã giá trước với YouTube rằng là tôi sẽ làm cái này và trả tiền trước cho tôi mới làm, có đúng không mọi người? Và Cam Ly suy nghĩ thì Cam Ly thấy là cái kênh YouTube đúng là đang hành động theo cái hướng đó, nghĩa là cứ thế là cho đi. Một số người thì có thể là biết cái bí quyết đó, nhưng một số người thì họ chỉ hành động cho đi vì họ thích thôi. Họ thích hát, rồi họ thích sáng tác, hoặc là họ thích làm những cái bài chia sẻ, thích đọc sách, vân vân, và thế là họ post lên và tự nhiên có nhiều người vào. Thì mọi người có thấy rằng là chúng ta sẽ áp dụng được cái điều đó không? Chúng ta sẽ áp dụng và nó rất là thực tế vào trong cái cuộc sống của chúng ta luôn. Như vậy là thực tế là Cam Ly Group đã cho đi một cách rộng lượng
để mà có cái sự thành công cho đến ngày hôm nay. Và đến nay chúng tôi tiếp tục cho đi. Chúng tôi làm những cái buổi hội thảo mà livestream trực tiếp lên trên trang Facebook, YouTube, rồi làm nhiều cái bài chia sẻ cho cộng đồng, rồi làm nhiều cái bài hướng dẫn, và nay là đến các cái chương trình huấn luyện. Chương trình huấn luyện này là duy nhất trên thế giới, chưa có ai làm cả. Hiệp hội EB5 là ở tại Mỹ, là những anh mà chủ hiệp hội đó cũng là những người bạn rất là thân với Cam Ly, người Mỹ, và họ rất là tôn trọng vì Cam Ly và Emika có được những cái thành tích rất là cao. Và Cam Ly gần đây là được bầu là top 50 CEO, có tiếng nói, có cái vị thế cao nhất trên toàn cầu trong cái ngành đầu tư, tư vấn về đầu tư định cư. Thì trong cái ngành EB5 Cam Ly gần như là mọi người đều biết Cam Ly cả. Và sau đó thì đến với cái ngành bất động sản, đầu tư bất động sản Hoa Kỳ, thì Cam Ly cũng làm theo một cái cách như vậy, đó là luôn giúp cho những cái công ty lớn. Và Cam Ly rất là thích đi với những người rất là thành công, những người rất là giàu có, và đặc biệt là họ là những người tốt. Thì Cam Ly chọn lựa đối tác như vậy, chọn lựa đối tác là những công ty rất là thành công, và mình cứ email tới và mình tìm cách mình gặp họ. Ban đầu thì mình phải follow với họ, sau đó đến bây giờ thì thưa các bạn là phần lớn các tỷ phú bất động sản ở Mỹ là bạn của Cam Ly, và Cam Ly có thể nhấc máy lên nói chuyện trực tiếp với họ, và họ rất là welcome, rất là chào đón. Rồi họ còn những cái khách sạn của họ thí dụ như khách sạn ở tại New York, ở tại Cali, Los Angeles, thì Cam Ly chỉ cần gọi điện tới là book một phòng để tới ở thôi, là tất cả mọi chi phí là được trang trải hết, là Cam Ly có được cái đặc quyền như vậy. Rồi nếu như mà mình muốn đi thăm gặp những vị tỷ phú đó là họ cũng trang trải từ vé máy bay cho mình luôn, miễn là mình đến mình gặp họ, vì họ biết rằng là họ mà gặp mình, mà mình mà gặp họ đó, thì lại ra deal, lại ra được rất là nhiều cái lợi ích. Cho nên là Cam Ly có được những cái điều tuyệt vời đó từ đâu mà có vậy? Và hơn như vậy nữa nha các bạn, là đội ngũ director của Emika và US Home là mười mấy cô, là vừa rồi Cam Ly dẫn đi qua New York, thì các vị tỷ phú cũng offer luôn free khách sạn luôn cho các cô và người nhà của các cô, nếu như là đến New York và đến Cali là được ở các khách sạn Marriott nha các bạn. Khách sạn Marriott là khách sạn lớn, thương hiệu lớn trên toàn cầu, là được ở miễn phí. Đó, quá tuyệt vời luôn. Rồi những cái chuyến bay của các cô mà đến để mà đàm phán kinh doanh với các vị tỷ phú này là cũng được offer luôn, là được tặng luôn. Wow. Thì mình thấy rằng mình quá nhiều là lợi lộc, quá nhiều là những cái sự ưu đãi rất là tốt. Như vậy thì ở đâu mà có những cái điều đó? Qua slide giùm chị ha. Đó là Cam Ly sử dụng cái nghệ thuật đòn bẩy. Nghệ thuật đòn bẩy. Đây là một cái tư duy thứ hai mà Cam Ly sẽ giải thích cho mọi người nghe. Mọi người có thể nghe về đòn bẩy tài chính, đúng không? Đòn bẩy tài chính có nghĩa là chúng ta có được chúng ta muốn mua một cái building, một cái bất động sản, chúng ta mới có 1/3 tiền thôi, thì chúng ta đi vay ngân hàng và đi vay thêm bạn bè để mà có đủ 100% tiền, và chúng ta mua cái bất động sản đó. Thì cái đó tạm gọi là đòn bẩy tài chính, có nghĩa là mình sử dụng tiền của người khác. Thì tiền của ngân hàng là ưu tiên nè, vì tiền ngân hàng cái lãi suất thông thường là nó thấp rồi. Rồi mình vay thêm của bạn bè, của người thân, thì có thể là mình trả cao hơn chút, hoặc là mình sẽ share cái phần hùn của cái building, cái công việc kinh doanh đó cho bạn bè, người thân của mình. Đó là một cách dùng đòn bẩy tài chính. Chúng ta chỉ mới nghe đến việc đó thôi. Tuy nhiên Cam Ly còn học được là về cái việc mà sử dụng được cái nguồn tri thức của nhân loại để mà làm cái đòn bẩy tri thức.
đòn bẩy trí tuệ, đòn bẩy tư duy. Wow, cái đó là phải nói là rất là tuyệt vời. Tuy nhiên á, chưa có nhiều người sử dụng được nó để mà thành công. Nhưng mà những vị tỷ phú, những người rất là thành công ở Mỹ á, thì Cam Ly thấy họ sử dụng được rất là nhiều rồi, rất là nhiều. Ví dụ như những cái việc sáng chế ra chiếc xe Tesla của tỷ phú Elon Musk thì không phải là ông ta sáng tác nó ra từ đầu cho tới cuối 100%, mà là ông ta sử dụng rất là nhiều những cái mà người ta đã sáng chế ra rồi. Thí dụ như khung xe, rồi bộ vi xử lý, rồi rất là nhiều, ngay cả là cái động cơ sạc điện, xe điện thì cũng đã được sáng tạo trước đó rất là lâu rồi. Tuy nhiên là Elon Musk rất là thông minh. Ông ta đã gom lại hết tất cả mọi cái nguồn lực đó, rồi còn mua được cái nhà máy sản xuất xe hơi cũ của GM nữa chứ. Với một cái giá rất là rẻ. Làm sao để ông ta làm được như vậy? Thì ông ta đã dùng tất cả mọi cái nguyên liệu đó, xem như là nó là của nhân loại, để mà đưa vào cái chiếc xe của mình, để mà tạo ra một chiếc xe tuyệt vời. Và ngay cả cái tên, mọi người thấy cái tên là Tesla, đó là nhà khoa học Nikola Tesla, là một nhà khoa học rất là nổi tiếng của thế giới, và chưa ai sử dụng cái tên, thì ổng cũng lấy luôn cái tên để mà đặt cho chiếc xe. Wow. Và ông đã sử dụng được, mọi người thấy ở trong đây là ông sử dụng được những cái đòn bẩy gì nè. Trước tiên là ông có sử dụng đòn bẩy tài chính nè, vì có vay mượn bạn bè nè, rồi sử dụng về đòn bẩy tri thức, đòn bẩy kiến thức, đòn bẩy những cái kinh nghiệm đi trước của những người trước. Cam Ly gọi đó là những cái kinh nghiệm của nhân loại, những cái tri thức của nhân loại. Làm sao để ông sử dụng được như vậy mà miễn phí, gần như miễn phí nha mọi người. Như chúng ta đang sử dụng ở đây là điện nè, rồi internet nè, rồi Facebook, rồi YouTube, có phải là miễn phí không mọi người? Miễn phí, thực ra nó đang là miễn phí, và chúng ta chỉ trả bằng những cái giá trị khác. Thì cái đó chúng ta sẽ nghiên cứu thêm ha. Ở đây Cam Ly muốn nói tiếp là những cái loại đòn bẩy. Rồi bây giờ để coi, thí dụ như là tỷ phú Elon Musk, ổng tạo ra được 4 công ty, 4 hoặc là 5 công ty rất là lớn, rất là lừng danh như vậy. Tại sao mà một CEO, một người chủ mà có thể làm được một lúc là 4 công ty hoành tráng như vậy, rất là lớn như vậy? Wow, mình xây một công ty như vậy thôi là không biết là đã cả đời đã xây được chưa, mà ông xây một hơi 4 công ty. Thì sau này Cam Ly cũng học được cái cách đó, và đến nay thì Cam Ly Group có nhiều công ty, và công ty nào cũng rất là tuyệt vời, miễn là chúng ta biết cách tận dụng. Thì nói đến việc đòn bẩy thì có đòn bẩy con người và đòn bẩy về thời gian. Bây giờ Cam Ly đố mọi người như là tỷ phú Elon Musk đi, ổng có một ngày là 8 tiếng làm việc, đúng không? Cho là ổng làm việc rất là hăng say đi, thì ổng có thể là làm việc một ngày là 12 tiếng hoặc là 15 tiếng. Thì làm sao mà đủ được để mà bỏ ra để mà cho 4 công ty, đúng không? Nhưng mà ổng thuê là 1.000 nhân viên. Thì Cam Ly đố mọi người là hiện nay là ổng có bao nhiêu thời gian? Mọi người có ai biết câu trả lời không? 24.000 giờ. Đúng rồi, rất là tuyệt luôn. Nếu như mà sử dụng được 24 tiếng đồng hồ luôn thì 1.000 con người thì có được 24.000 giờ. Và đương nhiên ổng sử dụng được cái thời gian mà người ta thực sự làm, đó là một ngày 8 tiếng hoặc là 10 tiếng gì đó, đúng không? Thì nó có thể là 10.000 giờ hoặc là 8.000 giờ gì đó. Và đương nhiên ổng có trả lương cho người ta mà, trả lương cho nhân viên của mình mà. Như vậy
Mà Cam Ly nghĩ rằng á, là ông có một ngày có 10.000 giờ đi nữa ông cũng không làm được cái điều đó. Và ông lại có cái cách để mà dùng thêm đòn bẩy con người và thời gian nữa Cam Ly, và dùng thêm đòn bẩy tài chính nữa. Đó là cho công ty lên sàn. Cho công ty lên sàn lại là một cách để mà tạo thêm đòn bẩy tài chính, đúng không mọi người? Chúng ta nhìn thấy được cái điều đó là lên sàn chứng khoán thì sẽ thu hút được tiền vào nhiều hơn. Mọi người đầu tư mua những cái cổ phiếu, và những cái cổ phiếu tăng lên, họ mua bán, và từ đó làm cho công ty lớn mạnh lên. Có phải là ông đã sử dụng được cái đòn bẩy tài chính không? Ngoài ra đó là không những như vậy mà những người mà đã mua những cái cổ phiếu của công ty ông thì còn sử dụng cái thời gian của họ, những cái đầu óc của họ để mà bỏ vào thêm cho công ty này, để mà mong muốn những cái cổ phiếu đó nó tăng. Thì mọi người có thấy rằng là ông đã tận dụng được những người mà ông không có hề thuê, và những người đó đang đẩy cái năng lượng rất là tích cực vào cho công ty này. Mọi người thấy tuyệt vời không? Và như vậy thì nếu như ông có 1.000 nhân viên, thực ra là ông không phải là chỉ có là 8.000 giờ hay 10.000 giờ, mà ông còn tận dụng thêm được những cái giờ của những người mà mua chứng khoán của công ty ông. Và cái điều này có thể là một số anh chị có biết, tuy nhiên phần lớn thì chưa biết. Đó là đòn bẩy về những cái tư duy tích cực, những cái năng lượng yêu thương. Vì khi mình mua chứng khoán, mình mua cái công ty đó thì mình thích cái thương hiệu đó, mình mới mua, đúng không? Và khi mà mình mua đó nó rồi, mình giữ cái chứng khoán đó trong tay thì mình lúc nào mình cũng muốn công ty đó nó tăng lên hết. Thì đó là đòn bẩy năng lượng, và đó là năng lượng yêu thương, rất là tuyệt. Rồi, và mọi người phần lớn là đều đang xài Facebook hết, đúng không? Như vậy Cam Ly đố mọi người là Mark Zuckerberg có được bao nhiêu giờ một ngày? Có được bao nhiêu giờ một ngày? Đố mọi người 24 giờ một ngày. Đúng rồi, Mark Zuckerberg có 24 giờ một ngày. Và ông sử dụng được bao nhiêu giờ một ngày để mà tăng cái giá trị thương hiệu Facebook lên? Đố mọi người, có ai trả lời được không? Các bạn có biết rằng chúng ta đang bỏ thời gian vào cho Facebook là chúng ta đang giúp xây dựng cái Facebook lên không? Đúng rồi, cảm ơn bạn Thanh Phúc. Hàng tỷ giờ một ngày. Nó không phải là đơn giản chỉ có 24 giờ một ngày nữa thôi. Ông ta có thể thuê nhân viên là 1.000 người, thì cũng chỉ có 8.000 giờ một ngày nữa thôi, đúng không? Nhưng khi mà mọi người sử dụng được và rất là thích để sử dụng, thì có phải là mọi người đang đẩy vào để mà tạo ra hàng tỷ giờ một ngày? Cái này mình đang nói một ngày nha, các bạn nhân lên một năm đi là bao nhiêu? Là mấy trăm tỷ giờ một năm. Wow, cái công việc kinh doanh gì mà nó khủng khiếp ghê gớm như vậy? Đó là cái tư duy, cái trí tuệ của người thành công. Họ đã làm được cái điều đó mọi người. Họ đã làm được cái điều đó. Và như vậy chúng ta cũng đặt luôn câu hỏi cho là YouTube có bao nhiêu là cái video lên vào một giờ, đúng không mọi người? Một ngày Cam Ly không biết là bao nhiêu nữa, rất là nhiều luôn, có những cái con số thống kê rất là lớn luôn. Và chúng ta đang đặt cái năng lượng, cái thời gian và cái tư duy vào trong đó. Như vậy thì khi mà chúng ta đã sử dụng rồi, chúng ta đều nhìn lại với tất cả mọi cái thương hiệu. Nếu như ở Việt Nam một số cái thương hiệu mà đã lên sàn được thì đã là khá là thành công. Nhưng mà
cái độ áp lực của thị trường á, nó lớn quá. Và đương nhiên nếu như là ở Mỹ này một cái tỷ phú như Elon Musk thì cũng có áp lực rất là lớn, chứ đâu có phải là đơn giản. Đâu phải đơn giản để mà người ta đưa công ty lên sàn để mà tự nhiên chia sẻ cái quyền lợi nhuận cho những người khác. Đưa lên sàn có nghĩa là chúng ta đang làm 1 đồng mà chúng ta lời 1 đồng, thì chúng ta đang chia sẻ cái phần trăm đó cho người khác đó. Chính xác là như vậy. Thì nếu như nhìn từ cái phía người chủ công ty á, thì sẽ thấy rằng là tôi có được thêm đòn bẩy này đòn bẩy kia, nhưng mà tôi lại chia sẻ quyền lợi nhuận cho người khác. Như vậy nhìn từ phía một người mà mua chứng khoán thì chúng ta sẽ thấy như thế nào? Chúng ta đang để tiền vào với một công ty, và chúng ta thấy rằng là công ty này càng ngày càng lên, chúng ta rất là vui mừng. Như vậy thì chúng ta nên suy nghĩ cái điều gì về những cái việc đó? Đó là gì mọi người biết không? Nếu như mà cái người chủ công ty họ rất là thương yêu cái thương hiệu, cái sản phẩm, họ rất là biết ơn với những cái sự đóng góp của những người xung quanh, thì với những cái áp lực đó thì họ đều có thể xử lý được hết. Và vì họ rất là thương yêu cái thương hiệu và họ cũng vừa rộng lượng để mà cho đi nữa, thì họ làm rất là tốt. Nhưng nếu là một người chủ công ty mà thứ nhất là cái độ thương yêu thương hiệu nhân viên chưa có đủ, và cũng chưa với một cái tinh thần cho đi đủ nữa, thì họ sẽ cảm thấy áp lực rất là lớn. Thí dụ như ở Việt Nam mình cũng có nhiều công ty đã lên sàn, nhưng mà lại nói rằng là bây giờ thấy áp lực thị trường mệt quá, tôi muốn xuống, tôi không muốn lên sàn nữa, tôi đang chia sẻ cái quyền lợi cho mọi người mà mọi người không có đón nhận nó, tại sao tôi phải làm như vậy? Cho nên giờ tôi không muốn nó được lên sàn nữa, tôi muốn rút nó xuống, nếu được thì tôi mua lại hết. Đó, mọi người thấy không? Nếu như với một cái tư duy như vậy thì làm cho nền kinh tế của chúng ta không thể phát triển được. Như vậy thì với một cái tư thế là một người chủ đầu tư, một người đứng đầu CEO mà cần phải có một cái tư duy đúng, có một cái nghệ thuật sử dụng đòn bẩy đúng, kèm theo những người tiêu dùng, những người đóng vai trò là nhân viên, khách hàng, hoặc là những người cổ đông, những người sở hữu cổ phiếu, thì cũng cần có một cái tư duy đúng để mà có thể có được một cái độ kết dính với nhau, có một cái đòn bẩy để mà tạo dựng rất là nhiều thứ với nhau. Thì chúng ta đều có thể sử dụng được các loại đòn bẩy bằng cách là đón nhận một cách cừ khôi, với một cái thái độ biết ơn. Vì vào với Facebook mình không thích thì mình cũng đã xài nó, mình không thích thì mình cũng xài nó, mình bán hàng, mình livestream, rồi mình liên hệ với bạn bè, mà mình cứ nói là mình không thích. Như vậy không thích thì không nên xài, đúng không? Nhưng vì cái sức mạnh của nó mạnh quá nên mình phải vào, mình phải vào và mình xài, thì tại sao không luyện cho mình rằng là mình phải yêu nó đi, và mình hãy yêu nó đi, để nó mang lại nhiều cái quyền lợi và nhiều cái cảm xúc tốt cho mình. Đó là cái cách mà Cam Ly suy nghĩ. Nên Cam Ly hễ sử dụng cái sản phẩm gì làm mình yêu nó, mình thích nó và mình bảo vệ nó, mình đón nhận rất là cừ khôi, và luôn với cái thái độ biết ơn, thì mọi thứ nó sẽ tăng lên. Và khi mà chúng ta biết đến nhiều cái loại đòn bẩy về thời gian, về con người, mình phải biết ơn những người khác thì họ mới đến để mà họ cống hiến cho mình được. Mình xem mọi người như là những cái sự đóng góp, như là khách hàng. Và với khách hàng thì ở Việt Nam thì đã có rất là nhiều cách để mà cảm ơn và tri ân khách hàng. Đúng, cái điều đó rất là tuyệt. Và với cổ đông cũng nên như vậy, cũng là một cái sự cảm ơn, biết ơn, vì mọi người đang đẩy cái năng lượng vào cho công ty đó. Nói đến việc đó thì Cam Ly nói đến nền kinh tế chia sẻ có một cuốn sách nói đến nền kinh tế chia sẻ, và mọi người có thể tìm để đọc
với một nền kinh tế chia sẻ thì đây là cách mà chúng ta có thể tận dụng được các loại đòn bẩy để mà cùng nhau chia sẻ cái cách kinh doanh. Thì cái nền kinh tế chia sẻ đó mọi người, đó là cái cách mà chúng ta có thể tận dụng được rất là nhiều đòn bẩy như Cam Ly nói lúc nãy. Đó là tạo ra một cái cộng đồng mà online mà có thể cùng nhau có những cái chí hướng, những cái mục tiêu, những cái cách thức kinh doanh và có cái lợi lộc cho tất cả mọi người. Thì đây là một cái sự trỗi dậy của nền kinh tế mà dựa trên đám đông. Và đến cái thời đại này nè trở đi, Cam Ly có thể gọi đó là thời đại hoàng kim. Khi mà chúng ta vượt qua được những cái thử thách hiện tại, Cam Ly biết rằng chúng ta đang có rất là nhiều cái thử thách, và chỉ những người mà luyện cho mình được cái sự tích cực, cái sự yêu thương thì sẽ vượt qua được nó rất là nhanh chóng. Và chúng ta phải chuẩn bị được rất là nhiều việc khi mà thời đại hoàng kim đến, và chúng ta đang ở trong cái thời đại đó rồi đó các bạn, chứ nó không có xa xôi đâu. Thì thời đại hoàng kim này sẽ còn rất là nhiều cái điều mà với một công việc kinh doanh, đầu tư đơn giản hoặc là truyền thống, hoặc là những cái tư duy lạc hậu trước đây thì có thể không có áp dụng được vào cái thời đại hoàng kim là từ bây giờ. Thí dụ như là Cam Ly nói về cái tư duy cho đi rộng lượng đó, thì cái tư duy đó đã rất là nhiều người ở trên thế giới sử dụng nó và thành công. Cụ thể là Cam Ly đã rất là thành công từ đó. Rồi cái tư duy là đón nhận cừ khôi đó, làm sao để mà mình vận dụng được những cái tri thức của nhân loại, vừa tiền bạc vừa tất cả mọi thứ. Thì tất cả những cái đó là xây nên được nền kinh tế chia sẻ. Nền kinh tế chia sẻ đó là gì? Thí dụ họ có những người họ có những cái căn nhà, có những cái căn hộ, những cái chung cư mà họ không có cho thuê được, chưa cho thuê được dài hạn, hoặc là đang để không. Thì bên kia, ngoài kia ở thị trường cũng có rất là nhiều những người họ đến Việt Nam du lịch và họ chưa có tìm được chỗ ở, họ chưa có tìm được khách sạn phù hợp, thì họ sẽ thông qua một cái nền tảng để mà ráp nối họ lại. Đó là một cái nguồn cung rất là lớn nè. Có hàng ngàn căn nhà như vậy ở tại Sài Gòn, hoặc là cả rất là nhiều căn nhà như vậy trên nước Việt Nam đang có chỗ trống, và có hàng ngàn người đến Việt Nam trong một khoảng thời gian nào đó và chưa có tìm được chỗ ở, thì họ đã ráp nối cái nguồn cung và nguồn cầu này lại với nhau. Và Airbnb ra đời vì cái trí tuệ đó, cái tư duy đó, đó là giúp mọi người có được một sự kết nối. Rồi bên cạnh đó thì chúng ta cũng có xe nè, xe máy nè, xe hơi nè, cũng có thể là chạy để không nè, và đặc biệt ở Mỹ này, người nào cũng có một chiếc xe hết, đang chạy đầy đường. Và bên cạnh đó cũng có rất là nhiều người mà người ta chưa tìm ra được taxi, chưa tìm ra được phương tiện để đi lại. Và cái anh chàng này nhìn thấy được rằng là cái nguồn cung cũng quá nhiều và nguồn cầu cũng quá nhiều, tại sao lại không ráp nối nó lại với nhau, đúng không? Thì Uber đã ra đời và ráp nối nó lại với nhau. Và sau này thì nhiều cái thương hiệu khác họ cũng copy theo cái mẫu đó để mà họ làm ở tại nhiều thị trường khác. Thì đó là cụ thể của nền kinh tế chia sẻ. Thì nền kinh tế chia sẻ này tận dụng được cái nguồn cung rất là lớn đang nhàn rỗi và cái nguồn cầu rất là lớn, mà thay vì họ trả nhiều tiền hơn hoặc là họ mất nhiều thời gian hơn thì họ có thể trả ít hơn, họ có thể có lợi được vì cái việc đó. Thì đó họ đã tận dụng được những cái nguồn cung, nguồn cầu này.
Đơn giản như vậy thôi. Và sau này thì có rất là nhiều cái phương tiện mà sử dụng nền kinh tế chia sẻ, nào là giao đồ ăn, nào là nhà hàng, hay là nào là chia sẻ sách, rồi chia sẻ hoặc là crowdfunding là một cái hình thức là có những cái nguồn tiền rất là nhàn rỗi, và mà bên cạnh đó cũng có những công ty startup họ cũng cần tiền, và những cái nền tảng này ráp nối họ lại với nhau đó. Thì khi mà có thể tận dụng được cái cơ chế của nền kinh tế chia sẻ này thì ngành nào cũng cần hết đó mọi người, ngành nào cũng cần hết, chứ không phải là chỉ manh nha như bây giờ thôi đâu. Ở đây thì Cam Ly lại thấy rằng wow, có hàng trăm anh chị GIA đang tìm đến một cái cơ hội kinh doanh, cơ hội đầu tư mới mẻ này, cũng như là các anh chị và các bạn đang tìm hiểu một cái sự thay đổi rất là lớn trong cái sự nghiệp của mình. Mọi người có thấy một cái sự tương đồng không? Cam Ly sẽ nói đến cái việc tương đồng đó cho mọi người nghe, và không phải vô lý, không có lý do mà mọi người đang tìm đến với những cái ngành rất là lạ, rất là mới này. Và để mà xây dựng được nền kinh tế chia sẻ thực thụ thì phải có tình yêu thương mới có thể kết dính được, phải có lòng biết ơn thì mới có thể kết dính được cộng đồng lại. Cái điều này nó rất là sâu sắc nha mọi người. Mọi người có thấy rằng phong trào của Việt Nam mình đang xây rất là nhiều platform không? Và trên thế giới cũng đang xây rất là nhiều platform. Và những cái platform họ phải bỏ ra rất là nhiều tiền để họ mua user, đưa user vào, bỏ vào trong platform, và họ phải bơm tiền, đốt tiền để mà nuôi user. Những cái từ này là user là những người dùng đó mọi người ha. Thì những cái công ty công nghệ và những công ty mà đang muốn lên sàn thì họ bỏ ra hàng chục triệu đô, hàng trăm triệu đô để mà họ mời gọi mọi người vào, rồi họ giữ chân mọi người bằng cách đó là có nhiều cái chương trình hay tốt này kia để giữ mọi người ở trong đó. Thì thực ra đó có phải là cách đúng không? Đối với Cam Ly thấy rằng không có đúng. Vì Cam Ly biết rằng là cái gì mà không mua được bằng tiền thì phải mua được bằng gì? Mọi người comment vào giúp Cam Ly cái gì mà không mua được bằng tiền thì mua được bằng gì? Wow, mua được bằng tình yêu thương. Wow, bằng trái tim. Wow, bằng lòng tin. Wow, bằng nhiều tiền. Bằng trái tim. Wow, sao mọi người giỏi quá vậy ta? Không mua được bằng tiền thì mua được bằng trái tim, mua được bằng tình yêu. Wow. Các bạn đều là những sinh viên rất là giỏi luôn. Thì đến cái thời đại này cái câu mà cái gì không mua được bằng tiền thì sẽ mua được bằng nhiều tiền, nó đã quá sai rồi mọi người, rất là sai. Mọi người biết không, ở Mỹ có một bác tỷ phú rất là nổi tiếng, đã bỏ ra 500 triệu đô hay là 1 tỷ đô đốt quảng cáo để mà mời mọi người là vote cho bác ấy được tranh cử tổng thống. Vì bác ấy thấy rằng là tổng thống Trump cũng là tỷ phú nè, rồi cũng là được nhiều người vote nè, rồi lên làm tổng thống cũng được, và chắc tôi cũng làm được. Và bác ấy bỏ tiền ra để mà mua vote, và tiền đốt kinh khủng, và lúc nào mở lên cũng thấy quảng cáo. Và cuối cùng sao mọi người biết không? Bác ấy không có đi tới vòng gửi xe nữa, hoặc là chưa đi tới cửa của Hí viện nữa, mà đã tốn cả tỷ đô rồi mà vẫn không
chưa có vào được cái vòng trong một chút, có nghĩa là tới vòng gửi xe thôi là đã bị loại đi về rồi. Đó, như vậy á, thì mọi người thấy sao, có thể mua được bằng nhiều tiền không? Cái câu đó nó đã sai quá rồi. Và với thời đại này mọi thứ nó đã thay đổi một cách kinh khủng, rất là nhanh. Mình phải nắm bắt ngay lập tức, có nhiều cái nó đã quá lỗi thời. Thì á, đó, như là trở lại các cái sàn điện tử, các platform, các cái nền tảng gì đó mà họ đốt tiền để mà giữ chân người tiêu dùng, user. Và kết cục là gì? Rất là nhiều sàn đã đóng cửa, và những cái khoản tiền triệu, tiền chục triệu, trăm triệu, tiền tỷ đó cũng là cháy theo hư không. Thì không thể nào mua được bằng nhiều tiền mọi người, không thể mua bằng nhiều tiền. Vì người tiêu dùng á, người ta cần phải có cái sự quan tâm, họ phải yêu cái sản phẩm đó, họ yêu cái nền tảng đó thì họ mới đến đó họ xài. Chứ không có tiền nào mà mua được trái tim hết á. Như vậy á, thì á, chỉ có trái tim mới có thể giao tiếp được với trái tim thôi. Đó là một cái tư duy kế tiếp mà các GIA sẽ học được. Làm như thế nào để mình dùng cái trái tim của mình để mình mua được trái tim của người khác, chứ không phải là mua được bằng tiền. Được không mọi người ha? Đó, nên Cam Ly mới nói là chỉ có thể xây được khi có tình yêu thương và lòng biết ơn. Còn nhiều thứ tuyệt vời lắm. Ok, qua đây bạn. Đến cái slide này là đứng trên vai người khổng lồ ha. Thì các anh chị có biết là có rất là nhiều người khổng lồ đang chìa tay ra để giúp mình không? Như vậy mọi người có thấy rằng là những cái vị tỷ phú, những vị đại triệu phú kia, họ luôn cho đi. Như vậy họ cho ai? Và tại sao không phải là mình? Mình hãy hỏi xem tại sao mình chưa có đón nhận được nhiều. Hoặc là có một câu rất là hay là làm như thế nào để tôi có thể đón nhận được những cái tư duy này để thành công. Và GA còn học thêm được một cách đặt câu hỏi rất là hay, đó là tại sao tôi đón nhận được những cái cơ hội này để thành công. Thì có rất là nhiều người khổng lồ. Đó là gì? Đó là những công ty rất là thành công, những công ty có tâm, những công ty rất là tốt, những người rất là tốt mà họ mong muốn mình đi cùng với họ để mà xây dựng lên những cái điều tuyệt vời. Thì có rất là nhiều công ty như vậy. Đương nhiên cũng có những vị khổng lồ mà không tốt nha mọi người. Ví dụ như cái anh hàng xóm của mình á, một anh mà giàu thứ nhì thế giới. Thực ra ảnh không có tốt. Những người ở bên hàng xóm đó họ cũng thường xuyên qua để mà gặp Cam Ly, để mà kêu gọi Cam Ly hợp tác cách này cách kia đủ thứ hết, và họ offer cho mình rất là cao, offer cho mình là những cái khoản hoa hồng, những cái khoản lợi nhuận khủng luôn á. Nhưng mình biết rằng đi với cái người không tốt đó thì chắc chắn trong tương lai sẽ gặp cái điều gì đó. Không gặp ổ gà thì cũng gặp ổ voi. Vì mọi người có thấy là cái anh hàng xóm của chúng ta là đã dụ rất là nhiều người nông dân, dụ rất là nhiều người kinh doanh một cái gì đó, rồi cuối cùng là thực ra nó turn out, cuối cùng thì là không tốt. Ở đây Cam Ly muốn nói rằng chúng ta chọn lựa đứng trên vai người khổng lồ, và người khổng lồ là những người có tâm, có tầm và những người tài giỏi. Thì để mà chúng ta có thể đứng được trên vai những người khổng lồ đó thì chúng ta phải như thế nào? Ai ở đâu sẵn để mà đưa vai ra cho chúng ta để chúng ta đứng? Tự nhiên người ta sáng tạo ra rất là nhiều cái điều tốt để cho mình xài. Ví dụ như cái iPhone đi nữa đó. Cái iPhone là một cái vật bình thường mà có thể ai cũng có, đúng không? Thì khi mình xài mình rất là thích nó, đúng không? Mình thích nó thì Cam Ly cũng học được cái cách nói cái lời cảm ơn nó.
Và khi mà Cam Ly cảm ơn được những cái vật xung quanh mình á, wow, cái gì nó cũng trở nên tốt hết. Thì mọi người vào và nghe cái bài hát là Ho'oponopono, là I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. Thì đó là 4 câu thần chú của pháp thiền Ho'oponopono mà mình có thể sử dụng nó hàng ngày với những cái đồ vật thân yêu của mình, với những cái mà mình đang sử dụng, hoặc là mình vào trong Facebook mình sử dụng, mình xài, thì á, mình cũng phải có một cái thái độ tốt, đúng. Và thái độ đúng là như thế nào? Đó là đối với Cam Ly á, đó là một cái sự yêu thương và một cái sự biết ơn. Rồi, thì với công việc kinh doanh á, thì Cam Ly được hợp tác với những bác tỷ phú rất là lớn của Mỹ, là những công ty hàng đầu và những công ty rất là tốt. Và sau khi tìm hiểu về họ thì Cam Ly hoàn toàn yên tâm là họ là những người rất là tốt. Và một cái điều rất là vui nữa đó là Cam Ly là rất là thích thiền nè, rồi nói chuyện về tâm linh nữa. Mà khi gặp những cái vị tỷ phú này á, ở New York có mọi người biết không, và những người này á, phần lớn là Do Thái nha, họ là người Do Thái, mà họ mê nói chuyện với Cam Ly chỉ vì là Cam Ly hiểu về thiền và hiểu về tâm linh. Và họ nói chuyện và họ mời mình là buổi trưa, rồi mời luôn buổi tối, rồi họ dành thời gian cho mình, rồi họ còn đến nhà mình, họ bay từ New York để mà qua Cali để mà thăm nhà mình, rồi xem mình như những người bạn. Đó là vì mình có một cái thái độ đúng, có nói những cái từ khóa đúng, những cái cách thức và những cái tư duy đúng. Đó là gì? Trước tiên á, là sự biết ơn. Vì họ là những người rất là thành công, thì đương nhiên mình được hợp tác với họ là mình đã biết ơn họ rồi. Rồi kế đến là mình chia sẻ được với họ rất là nhiều cái tư duy đúng của thời hiện đại. Rồi mình có được một cái sự đam mê, say mê trong công việc, và mình yêu thương những người xung quanh, vân vân. Thì những cái bác khổng lồ này họ cũng trở nên họ mê mình luôn. Và họ đến đây họ thăm mình là hai vợ chồng luôn nha, người Do Thái. Và wow, đó thì rất phải nói là từ 3 đến 5 người rất là thành công như vậy, và họ dành cho Cam Ly những cái ưu đãi. Đó là vì mình luôn thể hiện cái lòng biết ơn với họ. Thì từ đó từ khi mà mình đứng được trên vai người khổng lồ thì mình cũng sẽ biến mình thành người khổng lồ luôn. Đến nay thì Cam Ly Group cũng hơi khổng một chút xíu ha. Và mình cũng sẽ biến mình thành người có tầm, có tâm và có tài. Mọi người có thể đọc thêm cái cuốn sách Nền Kinh tế Cảm ơn nha. Cái anh Gary Vee này, Gary Vaynerchuk, là một người đến từ Liên Xô cũ, và lớn lên ở Mỹ, và anh chàng rất là giỏi về marketing, và trở thành một bậc thầy guru về marketing ở Mỹ. Anh ta tạo cộng đồng là đi đến đâu là phải nói là vài chục ngàn người không, vài chục ngàn người theo chân anh ta. Còn ở trên cả thế giới thì chắc cũng là phải là vài triệu người hoặc là chục triệu người gì đó. Thì đã viết cái cuốn Nền Kinh tế Cảm ơn này, và Cam Ly đọc và Cam Ly thấy rất là tương đồng với những cái gì mà mình đã sử dụng, mình đã áp dụng trong cái công việc của mình, và mình đã thành công. Và đến nay nó được ứng nghiệm qua cái cuốn sách này là Nền Kinh tế Cảm ơn. Mọi người có thời gian có thể đọc nha. Cam Ly sẽ còn trở lại với mọi người về những cái tư duy tuyệt vời hơn nữa nha. Và nó rất là thực dụng, rất là thực tế. Nó không phải là những cái gì mà hoa văn hoa mỹ hay là lãng mạn, mà đương nhiên nó lãng mạn và vẫn xài được và vẫn kiếm được tiền mới hay chứ, đúng không? Để chúng ta có thể kiếm được những đồng tiền hạnh phúc.